Xin chào các bạn, mình là Hiếu Production. Hôm nay tôi và bạn sẽ cùng đi tìm hiểu một siêu phẩm. Đó chính là Quad Cortex đến từ nhà Neural với tổng mức giá trị lên đến gần 2.000 đô. A few years later. Vậy là đã 2 năm kể từ ngày mình unbox Quad Cortex và đến tận bây giờ nó trông như thế này. Lúc đầu mình mua nó tại vì nó khá nhẹ và nó cũng nhỏ trong tất cả những dòng phơ high-end, nhưng mà cuối cùng về tay mình thì nó lại to. Nhưng mà đổi lại thì nó có rất nhiều điều hay. Trong 2 năm vừa qua, Quad Cortex đã có rất nhiều sự thay đổi. Mình thấy được công nghệ bây giờ đã phát triển một cách đáng sợ. Mình sợ. Từ hồi ban đầu khi mình mới mua nó còn chưa có cả phần mềm để tích hợp trên máy tính, và bây giờ nó còn tích hợp được cả plugin ở trên phơ nữa. Mình đọc được một số thông tin đó là trong thời gian tới thì họ sẽ còn đồng bộ hóa các preset của plugin trên máy tính và trên phơ, nên là đó là một bước tiến rất lớn. Điều đó thể hiện là hãng đang làm việc rất chăm chỉ, họ luôn luôn update, họ luôn luôn tạo ra được những sản phẩm mới, sản phẩm thú vị. Và thời gian gần đây họ đã ra mắt được Nano Cortex. Mình đánh giá Nano Cortex trong tầm tiền thì nó vẫn ok, chỉ là nó không có màn hình thôi, còn đâu tất cả mọi thứ còn lại nó quá là ok. Vậy nên ở video này chúng mình sẽ không đi sâu về các thông số kỹ thuật nữa và mình sẽ đi thẳng vào mục chính. Chúng mình hãy cùng xem Pros and cons. Bây giờ chúng mình hãy cùng xem qua giao diện chính của Quad Cortex nhé. Một điểm mà mình rất thích Quad Cortex đó là giao diện nó rất là dễ nhìn và đẹp nữa. Quad Cortex có một số thao tác rất đơn giản là khi mà chúng mình lướt màn hình xuống thì nó sẽ là input, output và kiểm soát EQ tổng. Khi mà mình quẹt lên thì nó sẽ vào các cái scene. Một preset mình có thể set được 8 tiếng khác nhau. Có một điểm trừ ở Quad Cortex và cũng là một điểm rất là lớn mà mình nhận ra được ở các phơ high-end, đó là khi mà các bạn chuyển các preset banh thì nó sẽ có một độ trễ nhất định. Ví dụ mình đang ở preset 1A, mình sẽ chuyển lên thì khi mà mình nhấn xuống nó sẽ trễ tầm khoảng một nhịp. Trước kia mình có dùng Helix, Floor, FM3, Camper, tất cả các phơ high-end đều bị tình trạng như vậy, là khi các bạn chuyển banh hoặc là preset nó sẽ có một độ trễ nhất định. Và một điểm trừ nữa ở Quad Cortex mà mình nhận ra được là nó khởi động rất lâu, nên là nếu các bạn đang diễn trên sân khấu mà chẳng may bị mất điện hoặc là bị trục trặc nguồn, khi mà các bạn khởi động lại Quad Cortex thì chắc bạn sẽ đánh xong một bài rồi. Còn lại về ưu điểm thì nó nhỏ gọn, dễ dùng, tiếng hay. Và bây giờ chúng mình hãy cùng nghe qua một số sao của nó nhé.
Ở video trước mình đã hướng dẫn các bạn cách automation fur hoặc là plugin ở trên máy tính. Thì hôm nay chúng mình hãy thử automation quad cortex vào một bài nhạc cụ thể và mình sẽ làm mẫu cho các bạn. Let's go. Liệu em còn thấy mình hay xác khô trong gương áo mòn, sẽ chiếc mặt nạ để được sống, được là chính em, để chiếc mặt nạ